information technology, right? So for the old teachers who never use the information technology, who never apply the information technology in teaching, so it's very hard for them to use. Is it the knowledge? Knowledge, yeah, skill. Knowledge. Yeah. The other things is that the available material, teaching material for them. They never prepare the material for to use in this system. So that they don't know how to build. How to build? The material for teaching. Yeah, so that I think that the too big is barrier. So basically knowledge. Yeah. And they don't apply the knowledge because they don't have it. Very good. Câu hỏi của anh Quân là hiện nay có hai rào cản lớn nhất đối với việc giáo viên tiếp cận với bạn. Nhất là công nghệ thông tin, tức là về cái trình độ công nghệ thông tin của giáo viên là hiện nay là giáo viên cũ, những giáo viên lớn tuổi thì là họ rất ít khi là được áp dụng cái ứng dụng công nghệ thông tin vào trong việc giảng dạy. Đặc biệt là cái này cũng cần phải có một kiến thức về công nghệ thông tin khá là cao. Đấy là vấn đề kiến thức. Thứ hai là về vấn đề về anh nói là về môn học, đúng không? Học liệu, tức là họ chưa có cái bài giảng nào mà được chuẩn bị để sử dụng cho cái bảng cũng như cái hệ thống Archive Inspire. Đó có hai, đấy là có hai vấn đề. Thứ nhất là về áp dụng công nghệ thông tin, thứ hai là về học liệu. This is a very, very common question, and I will try to answer it, but there is no easy answer. To me, my preference is, when I have a class of teachers, they may be sitting there and they don't want to be done. I've even heard you need to pay them to come. They're coming on a weekend, they cannot be with their children, they're not happy. So you have a tough crowd. So we must think about how we can change that. Có một vấn đề là như này thì các câu hỏi của nãy anh Quân nói là rất là phổ biến. Và đây có một vấn đề chúng ta là khi chúng ta đào tạo giáo viên ấy, thì chúng ta gọi họ đến, và họ đến là vì chúng ta gọi đến chứ không phải là vì họ muốn đến. Nhiều khi chúng ta cũng phải trả tiền họ, vì họ thường là chúng ta gọi họ đến là ngày cuối tuần thì họ sẽ mất thời gian cho dành cho gia đình, cho bản thân. Chính vì thế nên là nhiều khi họ đến rất là không hề muốn đến, vẫn phải đến. Thế bây giờ chúng ta phải làm thế nào để thay đổi cách truyền đạt này. What I usually tell teachers, I ask them two things. The two things I try to tell them. How I can help you to save your time. I will show you how I can save your time, and I can show you how your teaching can become better without putting in a lot of time. I am not telling the teachers, I'm going to teach you how to use all the features to become really good, to change from the way you are teaching completely. I don't start there. I start with a small thing, and I will show them. Có hai điều mà ông ấy luôn nói với các cái giáo viên mà ông ấy đào tạo. Và thứ nhất là làm cách nào tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách tiết kiệm rất là nhiều thời gian. Và cách thứ hai là tôi sẽ giúp các bạn làm cách nào để mà làm được bài giảng của bạn trở nên tốt hơn, sinh động hơn, phong phú hơn mà không tốn nhiều thời gian. Ông ấy không bao giờ dạy cho người ta bảo tôi sẽ dạy cho các bạn tất cả các tính năng, tất cả các cái ứng dụng của cái bạn này, và các bạn sẽ phải thay đổi cái cách dạy của tôi. Thì không bao giờ nói thế, bắt đầu tính điều này. One way is to have them to import. There is an import function. Import. They can import the current material and just add on a little bit. For instance, you can just add on some questions using the LRS
to understand as a teacher, do you agree with me? And maybe I think that you understand, but maybe you don't. Maybe these people, they understand, and I don't need to talk anymore about it. So I can change the way I teach to suit this class, not to suit what I believe. Thì ông nói là sorry. Tức là about how you can use the PowerPoint, cái questions, and then you can get feedback. tức là một trong những tính năng đầu tiên mà ông ấy muốn giới thiệu ra là cái tính năng này nhập, tức là import từ những cái tài nguyên sẵn có của chúng ta. Chứ bây giờ là giáo viên là hay soạn bài giảng hoặc PowerPoint thì chúng ta có thể nhập các cái dữ liệu từ PowerPoint vào trong cái phần mềm này và sử dụng trên bảng này. Ngoài ra chúng ta có thể thêm một số các cái tính năng khác như là sử dụng các cái bản đồ trắc nghiệm này kết hợp với cả cái PowerPoint đã được nhập vào đây để mà chúng ta có thể thay đổi các cái cách học. Nhiều khi là trong một lớp học này thì có người hiểu nhưng mà muốn phát biểu, có người không hiểu, nhưng mà lại không biết là nên hỏi như thế nào. Thì đây là cách để chúng ta để thay đổi, để mà làm cho các bạn mà thay đổi cái cách chúng ta tiếp cận với cả cái bảng này, chứ không phải là bắt chúng ta phải theo ý mà ông ấy muốn chúng ta tính. So this is one way. Another way is when a teacher is doing something good, something nice, try to make sure that other teachers find out. Share it with them. Have the teacher to talk for you, to share with the other teachers. Maybe like this. The teacher say, I use this software and I got really, first of all, every time you must give very good support. Tức là ông muốn nói là ông ấy muốn ví dụ như một giáo viên mà có làm cái gì rất là hay thì ông muốn được cái giáo viên này sẽ chia sẻ với cả mọi người. Đặc biệt thì là cách học chúng ta đây là học lẫn nhau, mỗi người sẽ học một chút từ những người khác, tại vì không ai có thể học được hết tất cả. And to share this information with other teachers. Maybe in Singapore we have teacher awards. People get awards where they can share when they are very innovative. These things can also help to promote the good usage. And when teachers see another teacher, maybe someone not want to use ICT, then they will listen more. They will not listen to me. They will listen this much to me, and maybe this much to you guys, but they will listen this much to other teachers. They trust them. Là ví dụ ở Singapore thì các cái giáo viên ấy, mà dạy giỏi thì rất là được tin tưởng. Chẳng hạn như là một giáo viên mà một trong chúng ta đây mà sử dụng, có thể sử dụng sau đó truyền lại các cái kinh nghiệm thì các giáo viên khác sẽ nghe người đấy nhiều hơn và sẽ hiểu người đấy nhiều hơn, là hiểu như là một người không phải, tức là không chỉ trong cộng đồng giáo viên như ông đây, như ông Magnus, tức là chúng ta phải là học lẫn nhau. Yesterday I got a question. I got this question. It's not really this question, but something similar. You asked me, how can we improve our presentation skills? So my question to you is, I was working in a university, and they were having a collaboration with MIT. Have you heard MIT on the East Coast? It's the top engineering university in the world. And they did surveys, studies, in their Center for Teaching and Learning on what is the number one thing that makes you a great instructor or teacher. What is the number one thing that students want? They found out. Tức là ông ấy sẽ chia sẻ kinh nghiệm làm sao mà ông ấy
làm gia tăng khả năng trở thành diễn giả. Như ở Singapore thì là có trường đại học mà họ được liên kết với MIT thì là cái trường đấy là làm một cái survey, một cái cuộc khảo sát và đặt ra câu hỏi là làm sao mà cái điều quan trọng nhất để mà trở thành một cái diễn giả tài năng. There were educators. When I was in this presentation, there were professors saying, "I'm not a joker. I'm not funny. I can never get good. I can never become a good teacher." But that is not the number one reason. Ở đây thì cái ông muốn nói là tôi là một giáo viên, tôi không hài hước mà tôi khá là khô khan, nhưng mà đấy không phải là một điều quan trọng để mà trở thành một diễn giả tốt. So I'm going to ask you all. I'm going to ask you all. What do you think is the number one thing that students want from their teacher that makes them a good teacher, a good instructor? What is the number one thing that they want? Điều ông muốn hỏi là mọi người trả lời câu hỏi là điều mà sinh viên cần nhất của một người thầy mà thầy tốt, thầy giỏi là điều gì? Any suggestions? Sinh viên cần một điều người thầy đó là cho mình cần một người nào có thể chỉ ra cái đi, chỉ ra vạch ra chỉ ra hướng dẫn mình hướng đi thôi, để mình có thể đi vào tìm hiểu con đường mà mình đi. He said that the most important thing for a teacher, the student is these teachers guide them to the way for them career, study, everything. That's a guide. Very good answer. I like your answer very much because it is not about teaching here and now. It's after class. It's very good answer, but it's not the number one. Very good. It's a very good answer. Any other suggestions? I think the most important thing that a teacher can give to a student is the inspiration. Inspiration. You're right. Show an example. Tức là như bạn Linh nói là điều mà học sinh cần nhất ở giáo viên chính là cảm hứng, cần sao giáo viên phải truyền cảm hứng cho học sinh. And how do you give inspiration? How do you give inspiration? Làm cách nào ta có truyền cảm hứng cho học sinh? Làm cách nào? Ai có truyền cảm hứng? I give you an example. I'm your instructor. Today I'm going to talk about the active board. It can be used for many ways and it's really good. You can see that it's been used in the UK. It's very interesting. How do you find this? Ông lấy ví dụ là đây là một các bạn học sinh, ông là giáo viên đi vào lớp, chúng ta sẽ bắt đầu một học, chúng ta sẽ bắt đầu một học thì là sẽ nói về bạn này thế này, bạn rất là tốt, anh và chúng ta sẽ học về các bạn này, mọi người nghĩ sao về cách là như vậy? Nghĩ sao? I'm gonna Do you fall get asleep. inspired? Mọi người có thấy cảm thấy có được thấy phấn khởi hay là truyền cảm hứng gì không? I'm gonna fall asleep. Yeah. But if I come in and say, today we are going to revolutionize teaching, and I'm going to tell you, each one of you, how you can go out and change the students in Vietnam to become workers for the 21st century.
we have this board that we tested and used, and I'm going to show you how you use it and how you can help your teachers to change Vietnam to reach a different level, a higher level. That's what I'm going to do today. Ông ấy sẽ vào đây để mà các bạn này, tôi vào đây để tôi sẽ làm cách mạng giáo dục và làm cách nào để mà chúng ta đưa giáo viên của Việt Nam tiếp cận với công nghệ mới và thay đổi cái cách học, cách dạy. Oh, so what you need to show is enthusiasm, that you like it, you burn for it. But what if you're not enthusiastic? What if you're not enthusiastic? Maybe you are not the personality that is enthusiastic. Then how? Đấy, vấn đề là cái sự nhiệt tình của các bạn. Nếu mà chúng ta không nhiệt tình thì học thế nào? What should I do? I'm not enthusiastic. Nó không đến hứng khởi, không đến nhiệt tình học. What they came up in MIT, in the Teaching and Learning Center, the people that are working there, they have 2 PhDs, one in education, one in engineering. They said if you are not enthusiastic, what you should do, fake it. Fake it. Đấy là các cái giáo viên ở trường MIT ấy, ông nói là có hai bằng tiến sĩ, một là về giáo dục, hai là về kỹ sư, và họ có một cái lời khuyên là nếu mà chúng ta không nhiệt tình trong cái dạy, hãy làm giảm cái sự nhiệt tình này, làm ra vậy thì chúng ta mới bản tình. I'll show you a little video. This is the professor in MIT. You search for best professor best professor in the world. Find him. Oh, my expectations are high. I want to hear you out. You ready for this? Yeah. 3, 2, 1. And here is the teamwork of an elephant. So I need to go. It's going to prove physics law. Move the pendant a little bit down and improve it. Đây là một cái đoạn clip về thầy giáo, giảng viên ở trường MIT. Các bạn có thể tìm thấy các cái clip của ông ấy trên YouTube mà từ khóa là Best Teacher, Best Professor, tức là giáo sư giỏi nhất thế giới. I noticed, I want to say 2 things about this. The first thing is, when I'm talking and you're listening, you pay attention, you look at me. When I show the video, your eyes open. Đấy là ví dụ như là ông ấy nói mà mọi người ở dưới nghe thì cũng chỉ nghe thế thôi, nhưng mà khi mà ông ấy bật video thì mọi người sẽ cảm thấy rất là quan tâm hơn và chú ý hơn. And the other thing is that we cannot be like him. No one can be like him. How can you be like him? But what we can do is that we can create a different learning where people, and I will show you how you learn from each other, where you discuss, and when it's not you just listening to me. Nên là chúng ta không thể nào có thể được như là ông giáo sư này, nhưng mà ông ấy sẽ hướng dẫn cách chúng ta cùng học, cùng bàn luận và cùng chia sẻ cái kinh nghiệm. So, one of the reasons to use Promethean is that the students today, when they need to know ICT, they need to have ICT knowledge when they look for a job. Actually today, many jobs that the students go to school, many jobs that the students will have, they don't exist today. They don't exist today. For instance,
to be in charge of the social media for a company. This job did not exist 5 years ago. Là ở đây ông có nói là học sinh ấy, thì là ngày xưa là tức là có những cái môn học mà học sinh học thì có cái nghề nghiệp mà học sinh học thì trước kia là không bao giờ tồn tại, chẳng hạn như là bây giờ có cái ngành gọi là quản lý các cái truyền thông trong mạng xã hội truyền thông, thì tầm khoảng 5 năm trước thì là không bao giờ có cái ngành này và cũng chả có trường lớp nào nó dạy cả. So it's about getting the participants to go up to the board to do things, to try on your computers, not just to listen to me this way. Tức là chúng ta phải hướng dẫn học sinh làm sao đến lên và thực tập trên cái bài, chứ không phải là chỉ có nghe giảng viên nói, chỉ nghe để đấy không. So one of the things what you can tell students, tell teachers, why should I be using LRS? It is because it's a real-time assessment. I will learn right now where my students are and understand. I can change my teaching. Ông ấy có nói về vì sao chúng ta nên sử dụng cái hệ thống trắc nghiệm này, vì nó là một cái bài kiểm tra trong thời gian thực. Ông có thể có được các cái phản hồi của học sinh ngay lập tức tất cả mọi người. And to give a voice to every student. So just like here, some of you are comfortable speaking, some of you don't want to be in front. So now when I'm standing here, I know from the people that are answering questions I'm talking to, but if you're sitting in the back, I wouldn't know what you think, and if you're with me, or if you have questions. Ở đây có các học sinh ấy, thì một số người thì rất là không cảm thấy vấn đề gì trong việc đứng trước mọi người mà phát biểu, và có một số học sinh thì không tự tin khi mà phát biểu trên đám đông, và khi mà giảng dạy thì có thể một số người trên này hiểu, nhưng mà những người ngồi dưới kia thì ta không biết họ có thể hiểu được lời giáo viên giảng hay không. This is the Pope. This is the unveiling of Pope Benedict in 2005. You can see a picture of the Pope. And this is the unveiling of Pope Francis in 2013. Do you see any difference? Đây là một ví dụ, là đây là trên là lễ đăng quang của giáo hoàng Benedict năm 2015, dưới là giáo hoàng Francis năm 2013. Mọi người có thấy sự khác biệt trong cái What are these? When I saw it the first time, I thought they're having candles. It's candles. Yeah, I was sitting in the back because it's candles. But what is it? You can see yours first. Tablet, smartphone, and handset devices. So in 8 years' time, basically everyone is keeping a device in the phone. It's being used everywhere, all the time. And if the students do not know how to use different ICT, and if they don't know how to, it's not about teaching the students how to use it, because they will learn on their own because they like it. But if they don't do that, it's going to be very hard for them when they are good for a job in the future. Ở đây mọi người thấy là sự khác biệt là bây giờ đây trong này có rất nhiều máy tính bảng và điện thoại thông minh và các cái thiết bị di động cầm tay, thì là mọi người thấy là cái công nghệ là bây giờ nó tiếp xúc với chúng ta là mọi lúc mọi nơi, và chúng ta phải dạy cho học sinh để sử dụng áp dụng cái công nghệ này vào trong các bài giảng, và sau khi mà học sinh đi tìm kiếm các công việc thì có một cái nền tảng chắc về cái việc sử dụng công nghệ này.
anyone know who is these people? Bạn biết là những ai? It's not sharp. Picture is not sharp. It's Obama, David Cameron, and the Danish Prime Minister. She took a selfie of herself. He got very criticized for it. But it's really everywhere. Đây bức ảnh này là chụp Obama là tổng thống Mỹ này, David Cameron là thủ tướng Anh này, và thủ tướng Thụy Điển Đan Mạch. Và đây là cái gọi là selfie đấy, tự sướng. So, okay, so in education, there is many words flying around. You have things like digital natives, active learning, 21st century skills. It's a lot of buzzwords. I don't know if you have seen these words before. Tức là đây về giáo dục thì chúng ta có rất nhiều cái gọi mật mã, từ khóa, chẳng như là về các cái kỹ năng của thế kỷ 21 hoặc là cách học active learning. Mọi người đã từng nghe đến cái từ này chưa? Does anyone know or have an idea of what is active learning? Mọi người có ý tưởng hoặc là có hiểu thế nào là active learning? Là tôi hiểu active learning là cái lớp học mà tất cả mọi người đều hoạt động ở trong. He understands that active learning is classroom, that everyone in this classroom interact with others and with the teacher and themselves. So now it's exactly the right thing. And this is what Promethean is trying to do, to promote the students being active, not passive listener. This morning you've been listening most of the time. That's going to change. You're going to be active later on. You will go up to the board, you will use, you will try, and you will show. Because you learn more when you are not only listening and looking, but when you do things. Tức là cái ông nói đúng, rất là đúng như là anh Đức vừa nói, là một lớp học chúng ta có nói là lớp học active learning là một lớp mà chúng ta sẽ tương tác, chúng ta sẽ chủ động, không chỉ là anh ơi, nghe và nói vào hẳn bên trong đấy. chủ động Trong học người... và đặc biệt là thực tập thực hành các cái anh ngồi cái trong đấy để cho em cái bài tập, bởi vì chính cái thực hành là cách nhanh nhất để chúng ta có thể nhớ và ghi lại các cái bài giảng trong đầu. So this is an example of what they call two different generations. Generation X and Generation Z. Does anyone know what is Generation X and Generation Z? Và đây là cách dạy và học của chúng ta có hai thế hệ X và thế hệ Z. Mọi người có ai không biết là thế hệ X là gì và thế hệ Z là gì không? The picture might give you an idea. Bức ảnh này sẽ gợi ý chúng ta. This is Generation X. Me. Generation X. I'm not going to tell you how old I am, but when I grew up, there was no internet. No internet. No mobile phone. Như người thấy đây là thế hệ X, như là ông Magnus. Ông bảo là cái thời ông ấy đi học thực hành thì là không có máy tính, không có internet, cũng không có điện thoại thông minh. This is Generation X, born year 2000 and later. They are brought up with the internet. They use them also as learning devices. They're connected all the time. Đây là thế hệ X, tức là
Z. Z. This one Z. Z or X. This is Z. I'm X. X. Đây là thế hệ Z thì là những người mà lớn lên mà cùng với internet và làm mọi thứ, như mọi thứ, khi mà có smartphone, có laptop, có máy tính bảng. Đó. Và chúng ta sẽ tiếp xúc với cái đấy ảnh hưởng và chúng ta sẽ sử dụng các cái thiết bị đấy như là thiết bị để học tập. So they are very different. The students today are very different. What I'm telling you now is what you can tell the teachers to convince them. Những điều ông nói sắp tới đây là chúng ta sẽ những điều chúng ta sẽ nói lại với các giáo viên, chúng ta sẽ đào tạo thuyết phục họ. This is what it looked like when I went to school. It was like this, like here, a classroom. There's a teacher standing here. Maybe you have a TV, a very big TV. And then you have all the students looking at the teacher. One way communication. Đây là một cái ảnh về cái dạng dạy truyền thống. Tức là đây chúng ta sẽ có bàn ghế, có một TV như thế này, và giáo viên sẽ đứng ở trên nói, học sinh ở dưới sẽ nghe. Chỉ là cách giao tiếp như là một chiều. Sometimes you have group work. You have to work with someone, and I never liked it because it was always problematic. You get group with someone you don't know. That was how it worked. Then I went to university. It became even worse. I sit in the back. I can hardly see the guy in front. He starts to talk, and after 5 minutes, I'm lost. I feel something. Là về cái lớp học về lớp học sinh ấy, thì là nhiều khi chúng ta phải học làm việc học cùng với cả học nhóm đấy, mà nhiều khi cái đấy làm cho chúng ta ở đấy thoải mái, tại vì như học với cả những người mà chúng ta không biết. Và khi ông ấy bảo là khi lên đại học thì còn tồi tệ hơn, nên là ông ngồi tít ở phía sau, cố lắm mới nhìn thấy thầy giáo ở trên phải ngó này là sau một lúc rồi chán rồi. Does it look like this in Vietnamese classrooms today? In Sweden, I'm from Sweden, looks the same. And you'll be surprised. The Vietnamese government is investing more in teaching with ICT than the Swedish government. And if you know, Sweden used to be ranked quite highly in the PISA score. It dropped like a stone. Vietnam is keeping very high score. I'm not saying it's because of ICT, but it's because of the effort of the government to change teaching and to provide a good education. Ông chia sẻ là ông ấy đến Thụy Điển, và bây giờ thì Thụy Điển cái mô hình nó học lớp học như thế này, và Thụy Điển thì là Việt Nam của chúng ta là được chính phủ là đầu tư về giáo dục là nhiều hơn cả Thụy Điển. Ngày xưa là Thụy Điển có cái đất, tức là có một cái PISA, tức là có gần như là một cái chỉ số để đánh giá về việc giáo dục ấy, thì trước là rất là cao, Thụy Điển rất là cao, mà bây giờ đã tụt dốc rất. Và ông ấy không nói là đây là do là công nghệ thông tin đã tác động đến cái việc dạy học ở Việt Nam, nhưng mà đấy chứng tỏ là chính phủ chúng ta là có rất là nhiều các cái nỗ lực để mà thay đổi cái cách dạy và học. When I went for job interview, for Promethean, my boss, he asked me, why are you in Singapore? Why don't you go to Sweden? It's so nice there. It's so nice, why are you here? And I answered him, because the job that I'm doing, how technology can be used to enhance education, this job, and the one that you are doing as well, doesn't exist in Sweden because they don't care. Là ông ấy có trẻ hồi ông ấy đi phỏng vấn phòng Promethean đấy, thì là ông người phỏng vấn hỏi tại sao không đi làm ở Thụy Điển mà lại ở Singapore, thì ông bảo là tôi muốn
làm việc áp dụng công nghệ thông tin, áp dụng các cái công nghệ vào giáo dục, nhưng mà việc đấy thì bên Thụy Điển không quan tâm, không có luôn. Ông đã đến Singapore. So just a sample of what it used to be like when I was going to school. This is how I went to school. I would go to a lecture, and as I said, I feel very sleepy, I don't understand a thing. Then I would go and buy all the books. I buy the books. I had a stack of books for my course like this. I buy them. I basically buy all the books. Đây là một cách, tức là tôi còn đi học ấy, học đại học đây, như có thể thấy là đây là ông ấy sẽ nghe giảng, sau đó sẽ mua tất cả toàn bộ sách, các cái bộ môn học. Then after that, I feel very anxious. Can I do it? Can I do it? So I go to the library very early in the morning. Then I stay until very, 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 very late. And to do that, I have to have a lot of coffee. So I started to shake. I drink so much coffee. I'm really shaking. And then I go back to lecture, and I still don't understand, so I get very worried. And the whole time I was in school, I was always trying to catch up. Là ông ấy học này, khi đọc cái sách rất là lo lắng, cảm thấy gì đấy là không tự tin bản thân gì. Đến thư viện thì là đến rất là sớm và về rất là muộn, để có thể ngồi trong thư viện cả ngày thì không thể uống cà phê, và ở thư viện xong lại quay trở về nghe giảng. The thing is that throughout my whole education, I was basically learning on my own, one person. The teacher tells me I study on my own. Sometimes I get help from you. I know you get help, but that's because I know you. But if I was doing it alone, it's very, very, very inefficient. Very, very bad way of teaching, and it was not good for me. That's why I had so much coffee to stay awake. So it was very, very bad way for me to learn. And I'm from the old generation. Là trong suốt quãng đời sinh viên thì là hầu như là tự học một mình, chỉ có là giáo viên giảng và ông chỉ tiếp thu mình kiến thức đấy, và nhiều khi thì cũng có thể là được sự trợ giúp của bạn bè, nhưng mà đấy là vì chúng ta quen họ và họ giúp đỡ chúng ta thôi, chứ không hẳn là do chúng ta học có thể được chia sẻ các kinh nghiệm. Và ông ấy đánh giá đây là một cách học không tốt một chút nào, không hiệu quả. The generations that, as I said, they are born with the internet. They are born after the year 2000. I wonder, in this room, who is born after year 2000? Is anyone born after year 2000? Is anyone born in 1990s? 1990s, a few? Ai sinh chỉ đấy nhỉ? Đây có ai sinh đấy? 1991. 1980s? 80s? Oh, wow. 70s? It's only me, it's 70s. Ba này là 7 cái. You are younger, but you are not from after year 2000. But even though I am from old, I agree with the way they learn. Because the new generation, they prefer visuals, to see things, visually, videos. Cái thế hệ Z này là không, tức là đây không có ai chúng ta sinh sau năm 2000, nhưng mà như ông này là honest là thế hệ 7, và ông ấy rất là đồng ý với cách học của thế hệ sau năm 2000, tức là học đây là học visual, đây là học mắt, tức là nhìn nhiều hơn, kiểu chắc nghe một thấy là không, chúng ta không còn chỉ là nghe giáo viên giảng bài, mà chúng ta sẽ được nhìn, được tận mắt thấy cái cách dạy, cái nói thẳng là tương tác với cả bài giảng. And they learn more efficiently when they solve problems
when they do something on the computer, an experiment with their hands, something they're doing, maybe writing on the board, solving a problem in the class. They learn better this way than when they sit and listen to the teacher talking like I'm doing to you now. Học sinh sẽ được học hiệu quả hơn khi mà ta giải quyết các cái vấn đề, làm các bài tập ngay trên máy tính hoặc là trên bảng của các bạn công tác này, hơn là cái cách mà chúng ta sẽ nghe giáo viên nói và tiếp thu. Là khi chúng ta thực hành chúng ta sẽ nhớ lâu hơn. So, as I said, all these slides I will share with you. You can use them if you want. If you don't want to use them, then fine. Maybe you have your own way. It's all your own personal way. But I'm trying to make a case for you that you can pick from to tell the teachers why they should start to use, why they should be more interested when you go to the class, or how it can help them. And this is a survey, also just to show. And it was a study of undergraduate students in information technology all around the world, not only the West. 195 institutions, 100,000 students was in this survey. Ông ấy bảo là các cái thông tin ở đây ông ấy sẽ đưa cho chúng ta để sao nếu chúng ta đi đào tạo giáo viên ấy, thì chúng ta sẽ nói cho giáo viên đó làm cách nào chúng ta có thể thay đổi và giúp cho giáo viên mà có thể tiếp cận được với vì sao là nên sử dụng các cái thiết bị mới như thế này. Ở đây là một cái khảo sát mà cho các cái giáo viên và học sinh trên toàn thế giới luôn. Đây có 100.000 sinh viên và cái trung tâm giáo dục ấy. And the key findings is that students, they expect ICT to be in their teaching because that's the way that it supports them the best. They want to have normal teaching but also use ICT, and it's the simple things that has the greatest impact. The simple things. Sau cái cuộc khảo sát này thì là họ đã tìm được cái ý kiến của giáo viên là hầu hết là giáo viên đều rất là muốn giáo viên học sinh rất là muốn giáo viên tích hợp công nghệ thông tin vào trong việc giảng dạy. Và đây như thấy là cái công nghệ mà đơn giản nhất lại chính là những cái nhân tố mà có tác động lớn nhất trong cái thành công của họ. So let me just go through some of the things that are active learning, being active in the classroom, do things in the classroom, solve problems, whatever you need to do. Very popular problem solving. To give a problem and have the students solve it. Go up to the board and solve it. Maybe you will go up to the board and solve it. It's only you, but there will be other students that will recognize and say, yeah, this is how we should do it. Yeah, I think it's the same. Then another student goes up. Have them to actively go up to the board. Về cái cách dạy cái học mới, đây là active learning là chúng ta học chủ động, tức là chúng ta thực hành nhiều hơn và kỹ năng mà giải quyết vấn đề. Là ví dụ một học sinh lên giải toán như này thì là dưới thì là các chúng ta có thể làm điều đấy tương tự và sẽ tiếp tục lên để mà làm việc cùng. Và nhiều khi là khi mà chúng ta làm giải bài tập ấy, thì chúng ta cảm thấy một khúc mắc ở đâu đấy thì cách dạy mới là nhờ một học sinh ở dưới lên giúp để mà giải quyết vấn đề chứ không chỉ là giáo viên. Another way is what we call the flipped classroom. It means that the students will listen to the lecture at home and they will do the homework in the class. Meaning that instead of listening to me talking, they will do that at home, maybe by using Inspire to record short snippets, like the Khan Academy, and give it to the students.
on their own time. And then in class, you will actually do the homework and solve the problem. Đây là cái lớp học này. Cái lớp học này lớp học hơi ngược một chút là flip là nó lặp. Là thì tức là lớp học mình có thể gọi là lớp học kiểu mới này thì là học sinh sẽ là nghe bài giảng ở nhà thông qua là ví dụ như là giáo viên sẽ thu âm vào các cái phần mềm active learning này và đưa học sinh nghe bài giảng ở nhà và đến lớp để làm bài tập thì nó ngược với lại cái truyền thống của chúng ta. Another thing so popular, just-in-time learning. Students can't prepare, they come to class, they have to solve a problem. I can't study before. Students in Singapore don't like it because they want to be prepared. Tức là đây là just-in-time learning, tức là cách học mà chúng ta dẫn làm giải quyết một vấn đề hay làm bài tập mà không cần có sự chuẩn bị trước, như là học sinh Singapore không thích điều này vì thường học sinh muốn trình bày là phải có sự chuẩn bị trước ở nhà, và đây là cách học là thời gian thực. Informal learning, that is the learning that takes place after class, between students, learn from each other. Peer-based learning is when you work in groups, you can learn from each other. You're all going to do that today. Ở đây cách học là cách học phi truyền thống, tức là chúng ta học sau các buổi học và học sinh sẽ học lẫn nhau, trao đổi cái kinh nghiệm cũng như là cùng nhau giải quyết một vấn đề. Okay, so the reason why we need to change learning is because the traditional lecture style doesn't work. Students, they are visual learners who like to see things, and this is the way that they can learn more efficiently. Even for me, it's the same way. Tại sao chúng ta lại thay đổi cách nền giáo dục cái cách học của học sinh bây giờ nó bắt đầu thay đổi, chúng ta xem nhiều hơn, nhìn nhiều hơn là nghe, và các cái nghiên cứu chỉ ra rằng là cái bài giảng truyền thống ấy, thì là nó cũng có nhiều tác dụng không phù hợp đối với nhiều như là các cái thế hệ Z, việc giảng dạy cho thế hệ tức là thế hệ người trẻ chúng ta. Does any of these things make sense to you? Do you agree, disagree? Is it something you have heard before? Any comments? Người có ý kiến thì ví dụ ta có đồng ý không đồng ý thì các cái ý kiến như ông ấy vừa nêu có những cái phản hồi gì? Active learning should be active. Chủ động, học chủ động. Ai có ý kiến không? Cứ mạnh dạn thôi. Đây là cái cách gọi là cách dạy truyền thống chúng ta gọi là truyền kiến thức, tức là giáo viên họ có rất là nhiều dạy, họ có rất là kiến thức và họ đưa cho bạn cái gì thì bạn chỉ có những cái đấy thôi, và tức là gần như là bị gò bó, phụ thuộc quá nhiều vào giáo viên. Knowledge sharing is when you learn from your peers. You work in groups. And these two classrooms usually look different. They are more in groups. And the teacher will walk around as a coach, solving the problem, working with them, or guide them, just like you mentioned before, to be a good guide for the students, not to tell them the answer. Đây là cách để chia sẻ kiến thức, chúng ta làm với nhau nhỏ, chúng ta giải quyết vấn đề cùng nhau. Chúng ta sẽ học được từ những cái người bạn chúng ta cách giải quyết vấn đề cũng như là cách các kinh nghiệm trong khi giải tập, và giáo viên lúc đấy chỉ như là một người huấn luyện viên, tức là đi từ nhóm và không phải là nói là phải làm cái này mà chỉ là hướng dẫn cách
viên có thể giải quyết được vấn đề. They can use the board to work to do their presentations, give them access to the board to do. Students love it. They will know how to do it. Là giáo viên sẽ cho phép học sinh sử dụng bảng và là để mọi người đưa lên bảng và giải quyết các vấn đề những tương tác kết hợp với bảng. Giáo viên đặc biệt học sinh rất là thích cái điều này vì được chủ động làm các cái bài tập và sử dụng các công nghệ mới. And this is the last stage. We call it knowledge community. That means that the instructor or teacher will find out who is learning at what pace. So let's say that Seng Weng, sitting over here, is a very fast learner. So I, as a teacher, will give him more material, more interesting problems for him to solve. However, I am very bad in maths. I cannot even pass the basic level. So they ask me to give me the basics so I can understand. I start at a lower level. So you work on different levels. And you can do that by getting the information from LRS, from assessment, to find out. Thế là phần cao nhất đây là gọi là cái cộng đồng kiến thức. Tức là trong cộng đồng thì ví dụ như là cùng sang bên kia, một bên kia là có học rất là nhanh thì giáo viên sẽ khi mà biết được là người học có tức là người giỏi hơn, tức là có một chút gì đấy vượt trội hơn người khác thì sẽ đưa cho nhiều bài tập hơn, đưa cho nhiều các cái vấn đề để mà giải quyết hơn. Và trong khi ví dụ như là một học sinh mà không học toán thì chúng ta sẽ đưa các cái vấn đề, đưa các bài tập thì nó đơn giản hơn và chúng ta có thể thu thập được các cái thông tin về các trình độ của học sinh ấy thông qua các cái để trắc nghiệm như thế này. So what can you tell your teachers? You can save time. You can save time by doing a recording with Inspire software to answer a question, give it to the students. Next year they ask the same question, you already have the answer. Promethean thì là sẽ trợ giúp giáo viên như thế này. Đầu tiên là việc tiết kiệm thời gian, chẳng hạn như là học sinh chúng ta đưa một cái học sinh có câu hỏi chúng ta và chúng ta đã trả lời và chúng ta sẽ thu âm cái câu trả lời đó vào, và khi một lần sau có một học sinh khác có câu hỏi tương tự như thế thì chúng ta chỉ bật lên thôi. What you can do is you can use the board to create more interactive presentations, have the students come up to the board and do the presentations to catch their attention, but also that they're doing things. And this will help the students to learn better because they're active using it. Ngoài ra thì là hệ thống này sẽ giúp cho học sinh làm học tốt hơn khi mà chúng ta được tạo ra các bài giảng mà nó rất là sinh động và học sinh có thể tương tác ngay trên bài giảng của giáo viên, và điều đó sẽ giúp cho học sinh có tức là gây được sự hứng thú trong của học sinh khi mà chúng ta học theo cách học mới như thế này. How many of you have been to Promethean Planet? Can you raise your hand? Ai đã truy cập vào trang web Promethean Planet? Okay, can I ask you, how many of you have downloaded a course from Promethean Planet? Not the software, a course from Promethean Planet. Raise your hand. A course. Okay, so that's about 3 hands, 4 hands. Ai đã từng download về máy cái bài giảng, không phải là phần mềm, bài giảng cái trang này. Picture. Yeah, picture. So how many have downloaded the picture once again? Ai đã từng download một bản lần Few only. Okay. One of the very unique things about Promethean is that you have the planet. So if you're going to tell a teacher, I'm going to teach you how to use this software from scratch, you're completely going to change everything you know, and then you have to learn all these things. You're going to do a 2.5-day workshop. Your success rate may not be as high as you want. Ở đây chúng ta có trang này là cái cộng đồng. Nhưng chẳng hạn như là bây giờ chúng ta
ở đây chúng ta có một hội thảo chúng ta đây trong 2 ngày rưỡi thì nếu mà chúng ta chỉ có đứng đây nghe không và đây nghe không thì cái hiệu quả nó không được cao, tại vì nó chỉ cho dù là rất là hay, rất là ấn tượng, nhưng mà nó chỉ có trong 2 ngày rưỡi thì thời gian nó mà không đủ để mà chúng ta có đạt được hiệu quả cao. These are all created by teachers. It is not by Promethean. It's almost 100,000. It's very comprehensive. Most of it is in English, but more in Vietnamese. Anyone can register and log in, and anyone can start to share information. Vì chính vì vậy là trong cái cộng đồng này và tất cả các tài nguyên trên này thì là được tạo ra bởi các cái giảng viên, những người đi đào tạo chứ không phải là của Promethean. Và ở đây chúng ta sẽ tìm tất cả các bài giảng mà chúng ta cần, có thể hầu hết là bằng tiếng Anh, nhưng mà bắt đầu chúng ta có một số bài giảng tiếng Việt. And what does this do for the teacher? Save time. If I can copy something, do a little bit of modification, change to Vietnamese, change a little bit here and there, because I can search for what subject and what course. They will love it because they can save them a lot of time and they can spend that time doing something else. Chúng ta có thể tiết kiệm rất là nhiều thời gian đặc biệt giáo viên, vì ví dụ như là muốn tìm các cái bằng lập về các môn nào đó, chúng ta chỉ lên đấy tìm, sau đó tải cái máy và chỉnh sửa một chút đi, có thể về nội dung một chút hoặc là và chuyển sang tiếng Việt. Như vậy là chúng ta tiết kiệm rất nhiều thời gian và vẫn đạt được hiệu quả. Learner response system or active voter. How many of you have used active voter? Raise your hand if you use active voter. Ai đã từng lên bộ trả lời trắc nghiệm? Okay. Oh, many. Almost half. Good. For those of you that don't know about active vote, I will go through it later with you. It looks like an egg. It's like a remote control. Cái hệ thống trả lời trắc nghiệm này thì là đây, mọi người thấy nó nhìn như là quả trứng và chúng ta sẽ thao tác trên nó. And this is being given to the students, and you will ask questions in class, and they will answer by clicking on the big buttons. Những cái thiết bị này sẽ được đưa đến học sinh, và khi học sinh trả lời bằng cách là ấn vào các cái tùy chọn trên cái thiết bị này. So the good thing about it creates interaction because you find out, and feedback, and they're very easy to use because I can just give it to you, and I ask a question, and I say A, B, C, and you click. This is what I need to do. So it's very easy to start. Not that. Later. sorry. Thì cái hệ thống này rất là cái ưu điểm của nó là chúng ta có thể tương tác và chúng ta có thể có phản hồi ngay tức khắc, rất là dễ sử dụng. Đưa cho học sinh và hỏi các câu hỏi và các cái câu trả lời ABCD chỉ cần ấn thôi. So what are you doing? Students, they can answer anonymously if you want to, because you just want to find out how my students doing in general. It's not for assessment. You can help students that are a little bit shy. Like Sang Beng, he's very shy. So for him it's very good, because he doesn't want to raise up his hand. Sorry. Thế là cái thống này thì cái thiết bị này thì là rất là hay khi mà có thể giúp học sinh trả lời mà không gọi là ẩn danh ấy, ẩn danh. Và có những như là ngày xưa thì là đi học thì là có một số học sinh mình đã từng đi học thì là thấy là có một số học sinh là cảm thấy là rất là ngại khi mà đứng lên trả lời ấy, thì cái thiết bị này sẽ giải quyết được vấn đề này. Ai cũng có thể trả lời, ai cũng có thể được phản hồi. And what I have noticed is when you create a bit of a competition and game approach, students like it. In Singapore, they like to compete. Do they like to compete in Vietnam? Yeah. Yes, I think so too. All students like to compete. Thì
Cái thiết bị này cũng giúp cho chúng ta sinh có thể cạnh tranh, ganh đua đấy, cạnh tranh. Thì là như ở Singapore thì là học sinh rất là muốn so tài với các học sinh khác. Vì hệ thống này là nó khi mình trả lời nó có hiện ra thời gian trả lời, thì đây chắc là ai trả lời nhanh hơn thì sẽ là người điểm cao hơn. Okay, so this is what you do. How you can use it. You can gauge the level of understanding. I told you about that. Motivate students to learn because they know it's coming up. I need to click. I need to be engaged. Cái này thì đối với giáo viên thì là giáo viên sẽ nâng cao được khả năng hiểu. Tức là giáo viên sẽ có được các cái phản hồi học sinh về cái bài giảng của mình, cả như là xem học sinh có hiểu cái mình giảng bài giảng này hay không, hoặc là tạo động lực cho học sinh, xem họ xem học sinh muốn gì, muốn chúng ta làm những cái gì để mà học được tốt hơn trong những bài giảng. Let's say that I tell you, after this we're going to use, when I'm done here, we're going to have a 20 minutes break, and after that I'm going to use the Inspire software, and I'm going to show you how to use the Inspire software. Chúng ta sẽ có 20 phút giải lao, và sau đó mọi người sẽ hướng dẫn chúng ta cách phần mềm Inspire. And I will tell you, when you are back next day, you're going to give these. I'm going to ask you questions, and these results, how you answer the questions, I will give it to your boss. Do you think that you will pay more attention or less attention if I don't use them? Và ngày mai thì là sau khi chúng ta đến đây thì ông ấy sẽ đưa chúng ta cái thiết bị này và trả lời các câu hỏi của chúng ta, trả lời câu hỏi của ông ấy, và ông ấy sẽ đưa các phản hồi của chúng ta cho sếp, và ông ấy muốn biết là xem chúng ta sẽ cảm thấy hứng thú hơn hay là không hứng thú nếu chúng ta sử dụng các cái thiết bị này vào việc phản hồi như thế. Chúng ta có cái phản hồi từ học sinh, như hôm nay ông ấy đến đây, ông ấy giảng chúng ta về cái hệ thống này, giảng bài tương tác về hệ thống trả lời trắc nghiệm, phần này là Inspire. Cuối giờ chúng ta có 3 câu hỏi, chúng ta có tiếp thu cái kiến thức ngoài như thế nào, tiếp thu rất là tốt, tiếp thu bình thường, không cảm hứng thú. Đó là cái phản hồi. That will help me. Maybe you say, I don't understand the thing about Inspire. Then I will go back and I will talk a little bit more about it, explain more. Because I know that's what you want more of. Khi mà chúng ta có những phản hồi, chúng ta sẽ có thể điều chỉnh về cái bài giảng chúng ta. Ví dụ như là có một học sinh bảo tôi cảm thấy không hiểu lắm về cái phần này là thứ ba, thì là sau giờ đấy giáo viên sẽ đến gặp riêng học sinh để mà giải thích nhiều hơn về cái vấn đề đó. And you can of course use it for assessment as well. You ask questions and get graded. Cái thiết bị này có thể dùng để làm bài kiểm tra, đặt câu hỏi và trả lời, và chúng ta sẽ được điểm. Be with me for another 10 minutes, then we will have a 15-minute break, and then we will start using Inspire. 15 minutes. How you can use it is that you can ask a question where there is no right or wrong answer. There's not really a right or wrong answer. And then you will show it on the board. The answers are very split. Students that think have very different answers. Ví dụ chúng ta sẽ đặt câu hỏi về là đúng hoặc sai, và chúng ta đưa lên bảng. Học sinh ở dưới sẽ chọn câu trả lời đúng hoặc sai. Then what you do is
you will ask the students to discuss in pairs. So the two of you discuss. The two of you discuss. Then you will discuss for 10 minutes. Why should you answer this way? Why not? Let's have a look online, in the book, wherever, and discuss it. Then you have another vote. Ông ấy sẽ bảo học sinh là hai học sinh khác nhau là sẽ trao đổi vì sao lại chọn câu trả lời này, và có thể có các câu trả lời khác nhau giữa các học sinh. Thì học sinh lúc đấy bắt buộc phải là một sách hoặc là kiểm tra lại cái câu trả lời đó, và sau đó là sẽ có cái đáp án khác nhau. So what happened now in this scenario? The first thing was the student thought that she understood, but she didn't. She didn't understand. Đây thì là học sinh một điều là học sinh có thể là nhiều khi là học sinh có thể ra bài là hiểu, nhưng mà thực sự là người ta không hiểu, chỉ là trả lời bừa thôi. And she had there were some things she didn't read, some major concepts that she didn't understand, and now that has been cleared up because she was cleared up because of the discussion with the peer, and she knows now what to focus on when she studies at home. Là khi mà học sinh cảm biết là mình là không hiểu cái bản chất câu hỏi thì, và khi mà khi mà bạn bàn luận với cả học sinh khác thì họ sẽ cảm thấy là cái vấn đề của mình ở đâu, và sẽ trở về nhà để mà làm cái bài tập để mà giải quyết vấn đề này. What you have also done is that you have showed two things. First of all, you learn more when you work together with someone. And the second thing is, maybe she found a friend she can study with all the time. Có một cái ưu điểm trong cái việc học như này là học sinh sẽ cảm thấy là được học nhiều hơn, cảm thấy tiếp thu được nhiều kiến thức hơn khi mà thực tập và thực hành các cái câu hỏi. Và ngoài ra cái thứ hai là có thể tìm được bạn bè, sẽ bạn khi mà làm việc cùng nhau. Let me just show you. I don't think you have this. Do you have this book? Don't think you have. No. Okay, I have to do this, but we don't have it. You don't have it. Okay. This is another Promethean product. Just to let you know, it's a table where you work together in groups, doing games together, solve it together, collaborate. Là một sản phẩm của Promethean, như là bản này thì nó không, chúng ta là không có trình Việt Nam, và đây là một cái thiết bị để mà học nhóm sử dụng cho các học sinh với nhau, chúng ta làm bài tập trên đấy, chơi trên đấy cùng nhau. Okay, I'm going to go to interactive whiteboard. First, I want to ask a question. How many of you have installed Active Inspire on your laptop? How many have installed Active Inspire? Ông ấy có hỏi là trong số chúng ta thì ai đã cài đặt phần mềm Active Inspire vào máy tính riêng của chúng ta? Everyone? Many? A few haven't, okay. For those of you that did not install it, if you can, in the break, bring down your laptop and we will install it for you. Because you will miss out a lot if you don't have your laptop, because you will try. Otherwise you will just sit and look. Then you can look at the video recording next week instead. It doesn't mean you don't need to be here. Thì ông muốn là trong giờ giải lao thì ai chưa cài phần mềm này vào máy thì sẽ đưa cho máy để ông cài, bởi vì khi chúng ta có phần mềm vào máy chúng ta sử dụng được thành nhiều hơn. Ví dụ như là như thế này, nó cái thao tác dưới chúng ta thao tác theo như thế thì chúng ta có thể học được nhiều hơn, chứ nếu mà chỉ có ngồi nghe không thì không hiệu quả. Sau chỉ cần xem lại cái buổi quay video là không cần ông đến là. So how you can use the board and how you should use the board is that the students, they can go up to the board and use it. You can go up to the board and start to use it. They can use it for activities.
interactive activities for the students grow up. And as I said, not everyone can go to the board. But if you have two people using, this is dual touch. If you have two at the same time solving the problem, it can be as easy as writing down. Then you might identify with one of them to understand. Cái cách sử dụng cái bảng tương tác này là chúng ta sẽ truyền cái cảm hứng cho học sinh để có thể tương tác với cái bảng này. Thì có thể là không phải tất cả học sinh có thể lên cái bảng này, mà chúng ta có thể sử dụng hai người một lúc. Thì bảng này có tính năng người đôi, thì khi mà học sinh cùng nhau làm việc trên bảng, cùng nhau tương tác thì là sẽ đấy là được làm việc theo nhóm đấy, được tương tác, tức là học từ nhau. Như là ngày xưa chúng ta lên làm việc trên viết trên bảng đen, thường là bao giờ có hai người thì cũng thấy là vui hơn, là cảm thấy là hứng thú hơn là một người. And as I said, the students, the instructor can record with voice and give it to the students to save time, to also play your concept. They can do it, listen at home or on their phone. Chúng ta có thể, giáo viên có thể ghi âm lại hoặc là quay lại các cái bài giảng, những cái câu hỏi và đưa cho học sinh, và học sinh về nhà làm trả lời các câu hỏi đó. And of course, it is that you can create more engaging content, which is more interesting to catch their attention. Nhờ bảng này chúng ta có thể tạo ra các cái bài giảng nó sinh động hơn, cái nội dung nó phong phú hơn, và làm học sinh cảm thấy hứng thú khi mà học. So, I'm going to show you what you can do with the board. You will see these things later on. There are basically 4 types of activities that you can create in the young class. 4 different types. Chúng ta có thể có 4 cái động chúng ta có thể làm đối với những bảng này. And instead of them, I will show them labeling. Labeling means that you have, this is the skull of a puzzle, and you will have the words for the different parts of the brain. And the students will go up to the board, be given a pen, and they will drag it to the correct space. Then you can get feedback from other students, is it correct or not, and have a discussion. Đầu tiên là cái tính năng về dán nhãn đấy, nhãn, tức là như đây ví dụ là chúng ta có một hình về não người, và chúng ta có cái từ khóa ở đây, và học sinh lên kéo cái từ khóa đến từng các vị trí thì nâng cái não, và khi làm như thế thì ở dưới thì hoặc là ở dưới thì các học sinh sẽ bàn luận với nhau vì sao lại như thế, mình đang dán nhãn là cái gì. The other one is sorting. Sorting means that you will put things in sequence. It can be like this, a number. You have to put the numbers for very young children. You put the numbers in the correct sequence for them to learn counting. Đây là một cái bài về sắp xếp. Thì đây là ví dụ là chúng ta đây là các bạn trong lớp tiểu học mẫu giáo, chúng ta sẽ sắp xếp các cái con số này theo thứ tự, có thể tăng dần. Well, this is ordering, it's in order. Another one is sorting. Sorting. It means when you're sorting things according to how is this done? Well, you have to sort things according to a pattern. That's the correct prefix. You have to match this word together with the correct prefix. It's in the grammar course. Về cái hoạt động về đây là sorting là sắp xếp. Thì đây là một bài tập về từ vựng. Từ vựng thì chúng ta sẽ phải sắp xếp các cái từ cái này sao cho phù hợp với cái tiền tố, prefix tiền tố.
And the last one is more on puzzles, how you can create puzzles, games for the students to use on the board. Đây là chúng ta có thể tạo ra được các cái bắt đầu trò chơi nhỏ, các cái câu đố để học sinh có thể làm được cái bài. As I said, one of the very good things about Promethean's Inspire software is we call it repurposing. And you can see here, you have an activity where the students they need to choose what is this a fruit? The question is here, is this a fruit? And they need to go up and move the activities around. Này là Reuse. reuse, tức là sử dụng lại. Copy paste. Copy paste, kiểu như là gọi là cắt dán đấy. Thì ở đây ví dụ họ là trong các cái từ cái hình ảnh đây thì các cái từ của nó là bắt đầu từ chữ F thì là sẽ chuyển để đưa hình ảnh được chúng ta. And this is someone who the same activity, the same flip chart, and instead you have to put what is environmental friendly. You only change the pictures, and then they move it to the same thing. So very fast to do. The teacher don't need to know Inspire very well. They can just reuse again. Đây là một ví dụ là về cái môi trường thân thiện, môi trường mà sạch. Thì giáo viên chỉ việc là thay đổi một chút thôi, như ví dụ bên kia thì chúng ta cũng yes đâu, đây thì chúng ta chỉ cần thay đổi cái tiêu đề và các cái hình ảnh khác vào, tiết kiệm thời gian. So one way when I meet teachers, I will ask them, what does the typical lesson look like in your class? And the second thing I ask, what would you like class to look like? How would you like it to be different if you wanted it to be different? And then you have all the things in mind that we just discussed, how you can change it. Basically one thing you need to remember from this morning, how to make the students active. Đây là cả hai câu hỏi mà mình hay hỏi các cái giáo viên khi giảng dạy. Thứ nhất là câu hỏi sẽ là cái bài giảng kiểu mẫu nào mà các bạn đang sử dụng trong lớp học của các bạn, và thứ hai là các bạn muốn bài giảng là trở nên như thế nào. Và tất cả cái câu hỏi đấy thì chỉ nhằm mục đích để mà cái cuối cùng của vấn đề là làm sao để làm cho học sinh trở nên năng động hơn, trở nên chủ động hơn khi học trong lớp. This is just a sample of what the classroom can look like. You have the personalized learning with the teacher, student in front. You're collaborating in the groups, getting real-time feedback with the LRS. And here they have a table where they're interacting together. This is what the new classrooms look like. And this is where learning is spent. And it doesn't have to be that you need to buy so many things. It can be as simple as you have one board and you put the tables together in groups instead. Mọi người thấy là đây là một mô hình của lớp học mới, lớp học Active Classroom này, thì chúng ta sẽ có cái hoạt động nên là học sinh, giáo viên sẽ tương tác trên bảng này, và ở dưới thì chúng ta sẽ làm việc cùng nhau và sử dụng các cái hệ thống trắc nghiệm đây để mà phản hồi trong thời gian thực, và có thể một nhóm khác sẽ thao tác trên cái bảng Active Table như thế này. Còn điều ông bảo là cái đây cái điểm đây là chúng ta cần mua rất là nhiều thứ, chúng ta chỉ cần mua cái bảng này và một bộ phản hồi tương tác này, chúng ta sẽ tạo được lớp học hoàn toàn hiện đại. This is what it looks like with students from the UK. And the thing I just want to emphasize that all of you
after going out to be the instructor, you will need to find ways to convince your teachers to catch their attention. And to put a board in a classroom doesn't mean anything. It's only when it starts to be used and have active and interactivity with the board. That's when the full purpose and how you help the student to learn. Thì đây là một cái hình ảnh của một lớp học active classroom của AIC. Điều ông ấy muốn đây chúng ta không phải là sau buổi học này là chúng ta phải là ai trở thành một cái người đi đào tạo hay là người đi diễn giảng, và làm cho chúng ta làm sao để có thể thuyết phục được giáo viên, những người mà chúng ta đào tạo có thể áp dụng được cái công nghệ này vào cái bài giảng của họ và làm cho học sinh trở nên hứng thú hơn, chủ động hơn khi mà tham gia bài giảng. Đó mới là cái mục đích của buổi học hôm nay. So, we'll have a break. We'll be back. And what you need to do is you need to bring your laptop, and you need to, if you do not have, I will show you how to install. I can ask you, you can see, is my handwriting good or bad? Be honest. No, you're too nice. My handwriting is extraordinarily bad. You see here. You see, this is one very powerful feature. We tried with Vietnamese yesterday, unfortunately not working, but I hope it's coming soon. This is one of the things to show, to capture the attention. When I saw it the first time, I've been working with education and technology in Singapore that is putting so much money into this. I didn't know until I saw this the first time. I was amazed even me. Chúng ta sẽ quay lại lớp học trong phút nữa. Và ai mà chưa cài phần Spy có thể lên YouTube. Và ai không có laptop thì ông ấy sẽ hướng dẫn cách để làm phần mềm này. Và như chúng ta thấy là ông ấy có trình diễn một cái tính năng đấy là tính năng về nhận diện chữ viết tay đấy. Okay, thank you. Angry, yes or no? Yeah. No. Not yet. You get the answer. So I have promised 11:45 you will have your lunch. Welcome. So I know that some of you may have used, some of you I know, this gentleman here. This will be a bit of repetition for you. I hope you don't mind. But I'm going to go through some of the basic steps using Promethean formula. So you with me. First of all, if you search for Cho nên là ông ấy cũng muốn ông ấy sẽ hướng dẫn chúng ta những cái bước cơ bản và sử dụng cái phần mềm app Inspire. Okay. There are a few websites that are very useful for you to use. All the presentation slides, all the websites, everything, I will give to Duke. And he can give it to you. You can use it any way you like. Nên là tất cả các cái bài trình bày, PowerPoint ông ấy và cả cái website thì là có rất ít website có thể chúng ta có thể sử dụng để mà học về cái app Inspire, và các bài thuyết, bài giảng của ông ấy cũng đưa cho anh Đức, và mọi người nếu muốn cần tham khảo có thể hỏi xin anh Đức. This is Promethean's website. It is more for a buyer to have a look at products, etc., to get information about products. It's called Promethean. Prometheanworld.com. You will have this with you. If you Google Promethean, you hit it.
Đây là cái trang đầu tiên, này là trang Promethean luôn, tức là trang này thì là hướng đến người mua nhiều hơn, để giới thiệu các cái sản phẩm cũng như là các cái liên hệ để mà mua cái sản phẩm, hoặc là liên hệ với cả nhà sản xuất. Thì trang này thì chúng ta hầu hết là vào để mà chúng ta người mua thì sẽ vào cái trang này, và khi chúng ta search Google Promethean thì sẽ ra trang này đầu tiên, Promethean World. As you see now, I can use the pen when I'm on the website. So when people ask you why use, you can also use other software and you can use the pen. Thì mọi người thấy là cái chúng ta có thể dùng bút để mà tương tác ngay trên cái trang web này, thì là mọi người có thể sử dụng bút và bảng này đối với các phần mềm khác trên máy tính. Thì cơ chế của hoạt động của cái bảng này thực ra nó chỉ là cái thiết bị hiển thị, và còn cái bút này là như là con chuột máy tính, là đầu bút là như là cái chuột trái, và cái nút này là như chuột phải. There are two pens. One dark color, one gray color. The dark one is for teacher. The white one for student. Có hai đi kèm một thiết bị này, chúng ta có hai bút, một là một bút màu đen là cho giáo viên, một bút màu trắng là dành cho học sinh. If you use the teacher pen, then the student cannot write at the same time. It stops the student from writing. Khi chúng ta dùng cái bút của giáo viên thì là khi chúng ta dùng bút giáo viên thì bút học sinh thì không thể dùng bút của dùng bút để mà viết lên bảng mà sử dụng. This is Promethean planet. You can search for Promethean planet, you will get the link later. This is very useful for you for a few reasons. You click on support. We need to wait a little while. Về trang Promethean Planet thì trang này rất là hữu dụng đối với những người đi đào tạo, giáo viên chúng ta. Thì khi chúng ta vào đây thì chúng ta sẽ đầu tiên là mục này là mục support, hỗ trợ. Takes a little while. Under the support, okay, coming. Here you need to register with an email address and a password, but it's free of charge. Chúng ta có thể đăng ký tài khoản như này bằng email và password, đều là miễn phí. This is where you can download flip charts from different teachers that I've created that I mentioned before. Chúng ta có thể download cái bài mẫu, cái file flip chart hoặc là về có thể sự tham khảo. Let it run. We go to the next one. I come back. You have something that I find very useful. It's called the active tips. And the active tips you will see a lot of today because I will be showing active tips. It is a video of how you can use a function at Inspire. Đây còn một mục nữa là mục active tips ở đây chính là gọi là những mẹo nhỏ chúng ta có thể sử dụng các cái tính năng của bảng tác cũng như là cái phần mềm này cách hiệu quả hơn. Thì đây chúng ta sẽ có cái video hướng dẫn chúng ta cách sử dụng cả phần mềm và phần cứng. You will later on, to be certified, you will need to do 2 active tips and record and give to me in Vietnamese. And I have to show a flip chart that you have created, and you need to explain. It needs to be that teachers can use, and you need to explain to me how you created it with your voice in Vietnamese. Là khi mà chúng ta nếu mà muốn cấp chứng chỉ chúng ta sẽ phải hoàn thành 12 cái active tips và một cái bảng lật. Chúng ta phải đưa cho nộp cho cái bảng lật và sẽ giải thích chúng ta làm cái bảng lật như thế nào, cái bảng Việt. On the, I will show it to you later on. You can download them by iTunes as well if you want to. I downloaded it to my computer. Whenever there is something I want to learn to do,
I will search among the videos and I will learn. Cái architect này chúng ta lại từ hai tool và cao này máy tính chúng ta như ông ấy chia sẻ kinh nghiệm, mà mỗi lần ông ấy cần có tìm giải quyết một vấn đề gì đấy thì ông ấy sẽ tìm các cái video trong cái phần architect đấy và sẽ giúp cho chúng ta khắc phục được cái vấn đề. There are also manuals, and I believe that AIC has translated some of the manuals that you can have. They are very, very thick, and you can use them as well. Ngoài ra thì còn có những sử dụng thì là bên AIC bên đã dịch ra các cái tài liệu để sử dụng cái phần mềm Architect Spy này, và nếu mà ai cần thì có thể liên hệ với cả nghị quyết hoặc là tăng đã dịch và cũng rất là tốn rất là nhiều sức và tiếng Việt hoàn toàn. There is also, as you can see, e-learning courses that you can do. Interactive, you need to click and do. They're also available all the time. Trên cái trang Promethean Planet thì có cái bài giảng điện tử, bài học trực tuyến đấy. Thì chúng ta bài học trực tuyến chúng ta để vào đấy mà học và tương tác bằng cách kích chuột vào đấy. Good luck. Sorry. The Wi-Fi is not as good as It should be. So, let me close. No, I won't. When you open Active Inspire, it will come up with something called, it will look like this. When you open Active Inspire for the first time. khi chúng ta mở cái Active Inspire thì đầu tiên chúng ta sẽ có cái thông báo như thế này. Dashboard. This is for you as a short menu. I never use it. I just take away. But there is one interesting thing, and it's this here. You click on the configure and launch. You can tell it here. Là thực ra cái bảng này thì cũng vì chúng ta mở lên thì chúng ta sẽ tắt ngay đi vì nó rối, và có một cái mà chúng ta nên sử dụng ở cái bảng này tức là cái lựa chọn này, nên là cái giao diện khi chúng ta vào đây thì cái giao diện này gọi là giao diện này Artist, này là giao diện Studio, mà cái này thì phù hợp với hầu hết các cái chương trình bài giảng. Nhưng mà nếu mà chúng ta muốn có một cái giao diện mà nó sinh động, nó nhiều màu sắc hơn, phù hợp với học sinh tiểu học và mẫu giáo, thì chúng ta sẽ chọn vào cái giao diện primary này, chúng ta là tiểu học đấy. Thì chúng ta sẽ vào cái phần configure và vào tích vào đây launch next time using, tức là khi mà mở cái bảng sau nó sẽ chuyển sang cái giao diện tiểu học. It is a children version of Inspire, and it's a legacy version. I never use it. I always use this software, but you can try yourself. It will be with very bright colors, blue and yellow, very, very big symbol. Thế thì cái phiên bản đấy là phiên bản đúng là dành cho trẻ em, nó rất là sinh động, với nhiều màu sắc, nhưng mà ông ấy cũng chia sẻ ông ấy chưa dùng bao giờ, và mọi người có thể thử. This is a flip chart, and on the side you will see your different flip charts. If I want to, I can insert more flip charts, and I can take on a bridge. I can take blank page before, and I would have 2 pages on the side here. Thì trong một bản lật thì nó có nhiều trang, bản page, thì chúng ta có thể thêm bớt trang bằng cách vào cái insert. Trong cái bản cái sách hướng dẫn mà mình nhóm kỹ thuật mình đã biên soạn làm dịch thì là có hướng dẫn đầy đủ thế này, mọi người có thể tham khảo các tầm về mà nghiên cứu. But before I start, I need to do something. Every time I start, I need to do something. Do you know what it is? Trước khi sử dụng thì chúng ta bao giờ phải làm một điều, mới biết là điều gì. When I quit my marker, you can see my marker is in the same place. When I quit my pen, it's showing.
my muscle will follow my hand. Thì là có thể thấy là chúng ta dùng bút này thì là con trỏ bao giờ cũng đi theo với cả con bút, với cả cái bút đấy nó đúng vị trí, theo đúng vị trí mà bút nó đặt vào. And the reason for that is that we have done something called calibration. I will hold the pen on top here. Don't touch. Hold. Then I need to tip. Ở đây là có ai chưa biết căn chỉnh? Đây không? No, okay, then no problem. Okay, so that's the first thing you need to do. You also know how to connect, so that's no problem. Okay. What I want to do is that I try to. If I want to choose an object, I do that by clicking this tool, and then I can highlight the object. Chúng ta muốn chọn một đối tượng, chúng ta sẽ sử dụng con trỏ, chúng ta sẽ nhóm và chúng ta I can touch it, and I can move it around. Các mình hỏi cái là mọi người là đã biết hết các cái tính năng cơ bản này đúng không? Okay, okay, that's the problem. Okay, then we will continue to another one. I think Okay, okay. and then also basic. Pen modifier, isn't it? Yeah. The new pen modifier. Okay, I will show you some of the things that are a little bit hidden away in the software. So one thing is that when you choose the color, then you can right click. And you can choose more colors. I can go here and I can customize my color, whatever color I want, and I can add it to the toolbar. Đây là một tính năng nó cũng gọi là hơi ẩn, tức là khi chúng ta chọn màu ấy, thì chúng ta chúng ta chọn màu thì chúng ta bình thường thì chọn những cái màu cơ bản như này. Nếu mà chúng ta có thể tùy chỉnh chọn thêm nữa bằng cách ấn chữ phẳng đây vào đây, bằng màu này chúng ta có thể tự chọn cái màu cùng ý chúng ta. Okay. And something that might be useful for teachers that do equations is that you can actually do something called the equation. So it's found under the insert equation, and it will always take a little while for it to load because it's using Java. Thì đây là dành cho các giáo viên toán, chúng ta có thể nhập vào các cái phương trình và mỗi lần mở ra đấy thì chúng ta mất hơi lâu tại vì nó sử dụng Java. So you need to install Java, the latest version of Java on the laptop for it to work. You can see it's not even showing now. Muốn sử dụng cái tính năng về phương trình này, chúng ta phải cài Java ở ngoài máy tính. So it will show up, and it will probably pop up anytime. You can choose to do equations, you can click here, and you will see the different equations that you can add in. Nếu mọi người thấy ví dụ như chúng ta ra cái danh sách các cái ứng dụng mà chúng ta có thể nhập vào rất nhiều loại. It will come up from another way. Okay. This is the way to, I've created several boxes here that I can move around. So you all know how to create boxes. I'm going to go into the edit mode, and I do this tool here called connector.
choose on top. So what I can do is I can connect. Đây là một tính năng về kết nối. Chúng ta có 3 đối tượng đây và chúng ta sẽ sử dụng cái tính năng này để mà nối các cái đối tượng ở với nhau. This is very good for mind mapping, for doing mind mapping, which you can use. Cái này rất là ví dụ trong việc sơ đồ tư duy, tạo cái sơ đồ tư duy. Brainstorming. You can put ideas and then you can connect them, you can move them around. Does anyone know what this button means? Mọi người có biết cái biểu tượng này là gì không? Can anyone explain? Anh có thể lên phát biểu. Có lần chia mọi người mong nào đi lên đầu tiên anh Vượng thì gọi một bạn rồi mạnh chế độ kế và chế độ trình chiếu thì nó vẫn mở ra. The design mode and presenter mode. So the design mode is when you're creating a flip chart. But when you're not creating a flip chart and you're showing, you should change it to blue. Khi mà chúng ta thiết kế một cái bảng lập thì chúng ta chuyển sang chế độ design tức là màu đỏ, và khi mà chúng ta chỉ chiếu thì sẽ chuyển sang chế độ chiếu là màu xanh. So that's actually what I wanted to show you. Does anyone know what this is? There's a little padlock here. Does anyone know what this is? Mọi người có đã biết về cái ngăn khóa này chưa? Đấy đấy, có ai chưa biết không? Chúng ta có thể qua phần này. Anh chưa biết đúng không? Okay. Explain. Sorry? Explain. Okay. So what happens is that I will go into the blue mode. Yeah. What you can see, I cannot move. I cannot move. It's stuck. Ví dụ như là trong chế độ trình chiếu ấy, thì anh mọi người có thể thấy là chúng ta có thể di chuyển các cái đối tượng này, nhưng mà riêng về những cái này thì không phải được chạm vào di chuyển được. So if I go to the design mode, I can move around. Khi mà chuyển về chế độ design, chế độ thiết kế thì để có thể chuyển được. Okay. So the reason for this is over here. Sorry, over here. You can see that there is a padlock. And the padlock means when you are here, blue, you cannot move it. And the reason for that is very simple. When I'm standing in front of you, I don't want to be able to move this by mistake. Nhờ cái tính năng khóa của cái nhìn là một khi chúng ta khóa đối tượng thì chúng ta trong khi chỉ chiếu không để di chuyển đối tượng để mà tránh, ví dụ như là chúng ta di chuyển chạm tay nhẹ vào thì nó di chuyển theo cái theo tay chúng ta, gọi là cái theo bất ngờ đấy. Đấy, nhưng mà nếu mà chuyển sang chế độ design thì có thể di chuyển được, thì tất cả là cái chế độ khóa này. Một khi mình đã khóa một đối tượng thì là chúng ta không phải di chuyển đối tượng đấy khi mà ở chế độ chiếu. If I want to be able to change this text when I'm in the presentation mode, what do you think I need to do? It's gone.
means that I can move anything. I can even move it. Cách để mà chúng ta có thể mở khóa cái khi mà trong chế độ chiếu, tức là sẽ vào cái trình duyệt đối tượng này và chuyển sang là mở khóa bỏ khóa. Okay. So who wants to try to connect these boxes? Show how it's working. To connect it. Connect the boxes. So the thing about so I can, and I want it to be connected with. I can try to move them around here. You just delete them. One way is always if you don't want to, these handles can be a little bit difficult sometimes. What you can do, you can put the connector in the middle if you want to. You have a connector. I think now you can put the connector in the middle. Yeah, you can put the connector. You can put it in the middle, and you can put it in the full. You can put it. The way you put it in the middle is always fail-proof. It will always work. So if you want to erase it, Nào, No. If you want to erase, you have to choose the tool. Then you highlight. You don't go over. Yeah. You can do it. And no, then, I want to remove this line. yeah. Only want to remove this line. Try to highlight it. Okay, you highlight. Okay, you take that. Delete. Okay. The thing when you use this ball is very sturdy. It's very sturdy, very sturdy. You cannot harm it unless you bring a gun. It's very, very sturdy. And one thing about these balls is that. Thank you. Do you want? I have something more for you. Okay, so thank you. I keep you. Okay. They're very sturdy. And one thing, if people ever ask you, why should I not use Smartboard? Why should I not use other brand? I went to a school in Manila, Manila International School in Philippines. And they were using Promethean, all class groups. Then they changed to Smart. They changed back to Promethean. And I asked them why. Why? Because the smart ball, when it gets a little bit dented, stops working. Ông ấy nói về ưu điểm của cái bảng là bảng này rất là bền cực. Đấy, thì có những một số người sẽ hỏi vì sao chúng ta không sử dụng bảng thông minh ấy. Kiểu như là cái bảng tương tác như là smartboard, như là một cái loại iPad mà nó to ấy, mà không cần phải máy chiếu này. Thì ông ấy một hồi dạy cái trường quốc tế Manila ở Philippines thì lúc đầu người ta sử dụng ở Activeboard, nhưng sau đó chuyển sang cái bảng Smartboard kia, và cuối cùng lại vẫn quay lại bảng này để thì ông hỏi thì lý do là vì cái bảng Smartboard thì nếu mình sửa một tí nữa thì là cảm ứng không nhận. Also, if you can help me, I'm going to show you. If you want to lock everything, what you do is you click on top there. You can see all of them are locked. Oops. Oh shit. That's it. That's it. So now all are locked. And if you want to unlock them, you can do it either this way. Sorry. You can just click unlock. Then you can choose one. Okay. And then I think because I pulled out the cable. Okay. It's not working. So
stuff. We get into the. Okay. You will. This one. I can actually delete here as well. I think I need to restart in Spark software, but I can choose to delete here as well. Choose a different object. I want to delete. So you can see when I choose, it's being highlighted. So unlock this object. Unlock it. Now, yeah. Okay. So now you unlock it. So now you can click on it and see which one it is. Right. We go to this one. Here. Yeah, there you go. This is the one. You can actually take it. Right. So now I lock it. Lock. And if you want to move it, Right. Có cách để mà có thể mình mở unlock ở đây. Okay. Okay. there are many ways to access. You need to translate? Okay. Okay, thank you very much. Okay. Applause. So, alignment. If I have my board, I can choose the tool, select. I can try to align them. Might be aligned, might not be. But there is an easier way to do this. If I want to align many at the same time. Any idea? Cái này về xếp thẳng hàng các cái đối tượng. Như là chúng ta nếu mà làm thủ công thì có thể không chính xác. Ví dụ chúng ta có 3 đối tượng này, chúng ta làm chúng ta thẳng hàng thì mọi người có ai biết làm thế nào? Mọi người ai biết không? Ai biết? Mọi người Anyone want to try? ai biết rồi thì có thể lên. Làm. Biết. Biết rồi thì lên làm thử thế. Làm thử. Let's say that they don't understand how to align. Oh, okay. So we win. Choose all. No. Sorry. Yeah. I can also do a copy paste. Mọi người biết hết các tính năng này kìa. Đây là Just do. If you want to duplicate, you click that. If you click one more time. Okay. So you can move it around in many ways, but you have here, you have the sun, and then you pull. This is a way for you to create shading. Easily create shading. transparently. So, okay, that's all. Thank you. Applause. You will all go up. I think. Let me see what the time is. I think it's time. So what we are going to do is that you're going to have lunch, and what is the lunch hour? 11:45 to 2. Okay, 11:45 to 2. Better translate. Mọi người ta sẽ dừng lại buổi sáng này là để nghỉ trưa, và 2 giờ là quay lại. Okay. Thank you. Thank you.